Xin chào các bạn, năm 2025 đang đến rất gần. Đây là thời điểm chúng ta thường nhìn lại một năm đã qua và tự hỏi, mình đã làm được gì chưa? Hoặc có thể bạn đang mang cảm giác bất an, bấp bênh, thậm chí nghĩ rằng mình không phát triển gì cả. Nếu bạn cũng có những trăn trở này, hãy cùng mình trò chuyện hôm nay để tìm ra cách vượt qua cảm giác ấy. Cuộc sống hiện đại mang đến cho chúng ta rất nhiều áp lực. Áp lực phải thành công, áp lực phải đạt được những mục tiêu lớn lao. Nhưng đôi khi, chính những áp lực này lại khiến chúng ta cảm thấy bản thân thật nhỏ bé, thậm chí đứng yên. Vậy làm sao để thoát khỏi cảm giác đó? Điều đầu tiên, mình muốn bạn hiểu rằng cảm giác không phát triển không phải lúc nào cũng phản ánh sự thật. Đôi khi, bạn đã làm được rất nhiều, nhưng chỉ vì thiếu một hệ thống theo dõi rõ ràng, bạn không nhận ra những tiến bộ nhỏ mà mình đã đạt được. Chúng ta thường gắn sự phát triển với những mục tiêu lớn, mua nhà, thăng tiến sự nghiệp, kết hôn. Nhưng bạn có biết không, phát triển cá nhân không nhất thiết phải gắn liền với những điều to lớn ấy. Những bước tiến nhỏ mỗi ngày, như đọc một trang sách, học thêm một kỹ năng, hay chỉ đơn giản là duy trì một thói quen tốt, cũng là phát triển. Trong tư tưởng Phật giáo, sự phát triển không chỉ nằm ở những gì bên ngoài, mà còn là hành trình nuôi dưỡng tâm hồn bên trong. Đức Phật từng nói, không ai có thể đi thay bạn trên hành trình của chính mình. Vì vậy, việc đầu tiên bạn cần làm chính là lắng nghe bản thân, hiểu rõ mình đang ở đâu và muốn đi đến đâu. Hãy dành một chút thời gian trước thềm năm 2025 để ngồi xuống và viết ra những điều bạn đã làm được trong năm qua. Có thể bạn không đạt được mục tiêu lớn như mong muốn, nhưng chắc chắn bạn đã học được điều gì đó, trải nghiệm điều gì đó, hoặc thậm chí đã vượt qua những khó khăn mà bản thân không nghĩ mình có thể. Nếu cảm giác bấp bênh vẫn đeo bám, hãy thử thực hành lòng biết ơn. Biết ơn vì bạn đã có thêm một năm để sống, để học hỏi, để yêu thương. Điều này không chỉ giúp bạn nhận ra giá trị của hiện tại, mà còn tạo động lực để bước tiếp. Đừng quên, bạn không cần phải chạy đua với ai cả. Hành trình phát triển là của riêng bạn, và mỗi bước nhỏ trên con đường đó đều có ý nghĩa. Thế nên, đừng vội vàng, đừng áp lực. Hãy bước đi từng chút một, và đừng bao giờ đánh giá thấp những nỗ lực dù nhỏ bé của chính mình. Năm 2025 đang đến gần, và đây chính là thời điểm tốt nhất để bạn nhìn lại, sắp xếp lại, và chuẩn bị một tâm thế sẵn sàng để tiến lên. Như Đức Phật dạy, từng hành động, từng suy nghĩ của bạn ngày hôm nay chính là nền tảng tạo nên tương lai. Vì thế, hãy bắt đầu bằng việc thắp sáng tâm hồn mình bằng niềm tin và sự kiên định. Năm 2025 đang đến rất gần, và đây là thời điểm nhiều người tự hỏi, tại sao tôi vẫn đứng yên? Cảm giác không phát triển là một nỗi trăn trở phổ biến, nhưng nó không hẳn phản ánh thực tế. Hãy cùng phân tích sâu hơn để hiểu rõ nguyên nhân, từ đó tìm ra cách giải quyết. Chúng ta sống trong một thời đại mà thành công thường được đo bằng những thước đo cụ thể, có công việc tốt, mua nhà, mua xe, kết hôn. Điều này vô tình tạo ra một áp lực vô hình. Khi bạn chưa đạt được những mục tiêu ấy, bạn dễ cảm thấy mình thất bại hoặc không tiến bộ. Nhưng hãy nhớ rằng, mỗi người có một hành trình riêng. Thành công của người khác không phải là thước đo cho sự phát triển của bạn. Đức Phật từng dạy rằng, hạnh phúc không nằm ở việc so sánh mình với người khác, mà nằm ở việc hiểu rõ bản thân và làm chủ cuộc sống của mình. Một trong những nguyên nhân chính khiến bạn cảm thấy không phát triển là do bạn chưa có một hệ thống mục tiêu cụ thể và rõ ràng. Khi không biết mình muốn gì, cần làm gì, bạn sẽ dễ rơi vào trạng thái mông lung, cảm giác như mọi thứ đang dậm chân tại chỗ. Hãy thử nhìn lại, bạn có viết ra mục tiêu cụ thể cho năm 2024 không? Nếu không, đây có thể là lý do bạn cảm thấy mình không đi đến đâu. Chúng ta không thể tiến về phía trước nếu không biết đích đến. Một lỗi phổ biến nữa là chúng ta thường bỏ qua những thành tựu nhỏ bé. Đôi khi, bạn đã cố gắng rất nhiều, nhưng vì nó không phải là thành công lớn, bạn xem nhẹ chúng. Hãy thử ghi lại những gì bạn đã làm được trong năm qua, từ những việc đơn giản như đọc xong một cuốn sách, học thêm một kỹ năng, hay vượt qua một thử thách nhỏ. Những bước tiến nhỏ này chính là minh chứng cho sự phát triển mà bạn không nhận ra. Cầu toàn cũng là một rào cản lớn. Khi bạn đặt kỳ vọng quá cao và không đạt được,
bạn dễ cảm thấy thất vọng và nghĩ rằng mình không phát triển. Thế nhưng, Phật giáo dạy rằng sự hoàn hảo không nằm ở kết quả, mà ở quá trình nỗ lực. Đôi khi, chỉ cần bạn cố gắng hết mình, đó đã là một thành tựu. Cảm giác không phát triển đôi khi đến từ việc bạn không dành thời gian để tự nhìn lại và đánh giá chính mình. Một năm trôi qua rất nhanh, nếu bạn không có thói quen ghi lại những gì đã làm được, bạn sẽ dễ rơi vào cảm giác mình chưa làm được gì. Sự phát triển của người khác thường là nguồn cảm hứng, nhưng đôi khi lại trở thành lý do khiến bạn tự ti. Mạng xã hội là một ví dụ, bạn thấy bạn bè đăng những thành tựu lớn, những hình ảnh đẹp, và vô tình so sánh với chính mình. Điều này tạo nên một áp lực không đáng có. Nhưng hãy nhớ rằng, những gì bạn thấy chỉ là bề nổi. Ai cũng có những khó khăn riêng mà họ không chia sẻ. Cuộc sống hiện đại khiến chúng ta bận rộn với công việc, học hành và các trách nhiệm hàng ngày. Khi bạn bị cuốn vào vòng xoáy ấy mà không dành thời gian chăm sóc tâm hồn, bạn sẽ dễ cảm thấy trống rỗng, thiếu động lực. Phật giáo có một tư tưởng rất hay, mỗi người sinh ra đã mang trong mình đủ đầy những hạt giống của sự phát triển. Hãy tưới tắm nó bằng sự kiên nhẫn, lòng từ bi và sự tỉnh thức. Cảm giác không phát triển không phải là một điều xấu. Nó giống như một lời nhắc nhở để bạn nhìn lại, để tự hỏi bản thân mình, tôi đang đi đâu, tôi cần làm gì tiếp theo. Quan trọng là bạn không phán xét hay chỉ trích chính mình, mà hãy dùng tâm từ bi để đối diện với cảm xúc ấy. Dành thời gian nhìn lại một năm qua, ghi nhận những điều mình đã làm được. Học cách đặt mục tiêu nhỏ và thực hiện từng bước. Đừng quên chăm sóc tâm hồn, thực hành thiền định, đọc sách hoặc làm những điều khiến bạn cảm thấy bình an. Khi bạn hiểu rõ nguyên nhân và tìm cách điều chỉnh, cảm giác không phát triển sẽ dần biến mất. Thay vào đó, bạn sẽ cảm thấy mình đang đi đúng hướng, từng bước một cách vững vàng. Năm 2025 đang cận kề, và đây là lúc để bạn dừng lại, tự hỏi, mình đã làm được gì, mình đã đi được bao xa. Việc theo dõi sự phát triển không chỉ giúp bạn nhận thức rõ hơn về hành trình của mình mà còn là chìa khóa để duy trì động lực và hướng đến những mục tiêu lớn lao hơn. Trong cuộc sống, nếu bạn chỉ bước đi mà không bao giờ ngoảnh lại để nhìn con đường mình đã đi qua, bạn sẽ dễ cảm thấy mất phương hướng. Theo dõi sự phát triển là cách để bạn hiểu rõ mình đang ở đâu, điều này giúp bạn đánh giá vị trí hiện tại so với mục tiêu ban đầu. Nhận ra tiến bộ nhỏ bé, dù những bước tiến có vẻ nhỏ, nhưng khi tích lũy lại, chúng tạo nên những thành tựu lớn. Điều chỉnh lộ trình kịp thời, nếu bạn không biết mình đang đi sai hướng, làm sao bạn có thể sửa chữa? Trong kinh điển Phật giáo, có một bài học sâu sắc về sự tự quan sát. Đức Phật từng khuyên các đệ tử rằng, mỗi ngày hãy dành thời gian nhìn lại tâm mình. Như người nông dân nhìn cánh đồng, nếu thấy cỏ dại thì nhổ bỏ, nếu thấy cây lành thì chăm sóc. Khi bạn biết rõ mình đã làm gì, học được gì, bạn sẽ ý thức hơn về những hành động trong tương lai. Điều này giúp bạn không lãng phí thời gian vào những việc không quan trọng. Cảm giác không làm được gì thường xuất hiện khi bạn không ghi nhận những điều mình đã đạt được. Việc theo dõi sự phát triển giống như một cuốn sách ghi lại hành trình của bạn, mỗi trang là một minh chứng rằng bạn đã cố gắng. Khi bạn thấy rõ mình đã làm được điều gì, bạn sẽ có thêm động lực để tiếp tục. Thành tựu hôm nay là bệ phóng cho mục tiêu ngày mai. Một cuốn sổ tay hoặc một ứng dụng điện thoại có thể trở thành người bạn đồng hành đáng tin cậy. Hãy ghi lại những gì bạn đã hoàn thành, những điều bạn học được, những khó khăn bạn gặp phải và cách bạn vượt qua. Việc viết ra không chỉ giúp bạn nhớ lâu hơn mà còn giúp bạn nhìn nhận vấn đề một cách rõ ràng. Mình đã tiến gần hơn đến mục tiêu chưa? Những thói quen nào giúp ích cho mình? Điều gì mình cần cải thiện? Những câu hỏi này không chỉ giúp bạn theo dõi mà còn tạo cơ hội để bạn trưởng thành hơn. Cuộc sống luôn thay đổi, và mục tiêu của bạn cũng nên linh hoạt. Hãy dành thời gian mỗi tháng hoặc mỗi quý để xem xét lại. Có cần thay đổi mục tiêu không? Lộ trình hiện tại có còn phù hợp? Phật giáo dạy rằng, hãy sống với sự tỉnh thức, nhận biết rõ từng suy nghĩ, lời nói và hành động của mình. Theo dõi sự phát triển cũng chính là một cách để sống tỉnh thức, không để bản thân lạc lối, không để thời gian trôi qua một cách vô nghĩa.
Khi bạn theo dõi hành trình của mình, bạn đang tạo ra sự kết nối sâu sắc với chính bản thân. Bạn không chỉ tập trung vào đích đến, mà còn biết trân trọng từng bước đi. Thời điểm chuyển giao giữa năm cũ và năm mới là lúc thích hợp nhất để bắt đầu theo dõi sự phát triển. Hãy thử viết ra 3 điều bạn tự hào đã làm được trong năm 2024. Đặt 3 mục tiêu cụ thể cho năm 2025. Bắt đầu ghi chép hành trình từ hôm nay. Những bước đi nhỏ sẽ tạo nên những thay đổi lớn. Khi bạn theo dõi sự phát triển của mình, bạn không chỉ tiến bộ hơn, mà còn sống ý nghĩa hơn mỗi ngày. Khi đối mặt với cảm giác bấp bênh, nhiều người thường tự hỏi, mình phải làm gì để vượt qua? Thực tế, cảm giác này không phải là kẻ thù, mà có thể trở thành người thầy giúp bạn trưởng thành. Quan trọng là bạn cần có những hành động cụ thể, có chủ đích để biến nó thành động lực. Bấp bênh là một phần tự nhiên của cuộc sống, đặc biệt ở những giai đoạn chuyển giao hoặc khi bạn đang theo đuổi mục tiêu lớn. Hãy nhớ rằng, bấp bênh là dấu hiệu của sự phát triển. Nếu mọi thứ quá ổn định, điều đó có thể đồng nghĩa bạn đang ở trong vùng an toàn. Chính sự bấp bênh cho thấy bạn đang bước ra khỏi giới hạn của mình để tiến lên. Học cách chấp nhận thay vì chống đối. Phật giáo dạy rằng, mọi cảm xúc kể cả bất an đều là tạm thời. Thay vì cố gắng loại bỏ, hãy học cách sống chung với nó và nhìn nhận nó như một cơ hội để trưởng thành. Như bọt nước trên sông, như sương sớm trên lá, mọi cảm xúc rồi cũng qua đi. Hãy an nhiên giữa dòng đời biến đổi. Đừng cố giải quyết cảm giác bấp bênh bằng những kế hoạch quá lớn lao ngay lập tức. Thay vào đó, hãy bắt đầu từ những bước nhỏ. Dọn dẹp bàn làm việc hoặc phòng ngủ. Viết ra một việc bạn muốn hoàn thành trong ngày. Đi dạo hoặc tập một bài tập thể dục nhẹ nhàng. Những hành động nhỏ này giúp bạn lấy lại cảm giác kiểm soát trong một thế giới đầy biến động. Học thêm kỹ năng mới, hãy tận dụng thời gian bấp bênh để phát triển bản thân, như học ngoại ngữ, tham gia khóa học kỹ năng, hoặc đọc sách. Phát triển thói quen tích cực, thiền định, viết nhật ký, hoặc thực hành lòng biết ơn là những thói quen giúp bạn ổn định tâm trí. Một trong những nguyên nhân khiến bạn cảm thấy bấp bênh là vì không có lộ trình rõ ràng. Tuy nhiên, điều quan trọng là kế hoạch của bạn cần linh hoạt, không cứng nhắc. Nếu mục tiêu của bạn là học ngoại ngữ, thay vì đặt mục tiêu thành thạo tiếng Anh trong 6 tháng, hãy chia nhỏ thành hoàn thành 5 bài học mỗi tuần. Giao tiếp cơ bản sau 3 tháng. Thực hành nói mỗi ngày trong 15 phút. Những mục tiêu nhỏ và khả thi sẽ giúp bạn cảm thấy dễ dàng kiểm soát hơn. Dù bạn có lên kế hoạch kỹ lưỡng đến đâu, cuộc sống vẫn có thể bất ngờ. Hãy chuẩn bị một vài phương án dự phòng để giảm cảm giác bất an khi mọi thứ không như ý. Hãy kết nối với những người đã vượt qua hoàn cảnh tương tự. Lắng nghe câu chuyện của họ có thể giúp bạn nhìn nhận vấn đề từ một góc độ mới. Tham gia các nhóm chia sẻ kinh nghiệm hoặc các câu lạc bộ học tập, làm việc. Nếu cần, đừng ngần ngại tìm đến một người hướng dẫn hoặc cố vấn để được định hướng. Cảm giác bấp bênh thường làm bạn thu mình lại và chỉ tập trung vào những lo lắng hiện tại. Hãy thử nhắc nhở bản thân. Cuộc sống là một hành trình dài, và những khó khăn này chỉ là một đoạn ngắn. Mỗi thử thách đều là cơ hội để bạn rèn luyện sự kiên trì và bản lĩnh. Một chút từ Phật giáo, Đức Phật từng dạy rằng, hạnh phúc không đến từ việc kiểm soát mọi thứ, mà đến từ việc buông bỏ kỳ vọng không thực tế. Bạn không cần phải ngay lập tức giải quyết hết mọi vấn đề, chỉ cần biết rằng mình đang làm tốt nhất có thể là đủ. Cuối cùng, hãy tin tưởng rằng sự bấp bênh này chỉ là một giai đoạn tạm thời. Mỗi bước bạn đi, dù nhỏ bé, đều đưa bạn đến gần hơn với sự ổn định mà bạn tìm kiếm. Hãy tự nhắc nhở bản thân. Ngày hôm nay mình không cần phải hoàn hảo, chỉ cần tốt hơn ngày hôm qua một chút là đủ. Cảm giác bấp bênh sẽ dạy mình cách trưởng thành và mạnh mẽ hơn. Và hãy nhớ, bước đầu tiên để vượt qua bất kỳ cảm giác nào là hành động. Chỉ cần bạn bắt đầu, mọi thứ sẽ dần trở nên rõ ràng hơn. Sau khi vượt qua cảm giác bấp bênh và tìm thấy sự ổn định trong cuộc sống, điều quan trọng không kém là biết cách tận hưởng và trân trọng những khoảnh khắc bình yên. Sự bình yên không phải là điểm đến cuối cùng, mà là một trạng thái bạn có thể tạo ra và nuôi dưỡng ngay trong hiện tại. Bình yên là một dạng tài sản quý giá,
Nhưng đôi khi chúng ta chỉ nhận ra giá trị của nó khi đã trải qua nhiều biến cố. Hãy tự hỏi, lần cuối cùng mình cảm nhận được sự yên bình thực sự là khi nào? Mình đã biết trân trọng những khoảnh khắc đó chưa? Bình yên không phải là khi mọi vấn đề đều biến mất, mà là khả năng giữ tâm trí lắng đọng và không bị cuốn theo những rối ren xung quanh. Giữa cơn bão lớn, nếu tâm mình vững vàng, đó chính là bình yên thật sự. Khi tâm trí được thả lỏng, bạn sẽ cảm thấy tràn đầy năng lượng để tiếp tục chinh phục mục tiêu. Bình yên là khoảng lặng giúp bạn tái kết nối với chính mình và nhận ra điều gì thực sự quan trọng. Cuộc sống thường khiến chúng ta vội vã, bỏ qua những khoảnh khắc ý nghĩa. Để tận hưởng bình yên, hãy tập trung vào những điều giản dị. Một tách trà buổi sáng, một cuốn sách hay bên cửa sổ, một bữa cơm quây quần bên gia đình. Những khoảnh khắc này tuy nhỏ, nhưng nếu bạn biết tận hưởng, chúng có thể mang lại sự bình yên sâu sắc. Lòng biết ơn là cánh cửa dẫn đến sự bình yên. Hãy viết xuống hoặc tự nhắc nhở mỗi ngày về những điều khiến bạn biết ơn, dù đó chỉ là sức khỏe, gia đình, hay đơn giản là một ngày nắng đẹp. Không gian sống gọn gàng, ngăn nắp có thể giúp tâm trí bạn nhẹ nhàng hơn. Hãy thử loại bỏ những đồ vật không cần thiết. Trang trí nhà cửa bằng cây xanh hoặc những vật dụng mang lại cảm giác dễ chịu. Hãy dành ít nhất 15 đến 30 phút mỗi ngày để tĩnh lặng. Đây có thể là lúc bạn thiền, đọc sách, hoặc đơn giản chỉ ngồi yên và lắng nghe hơi thở. Khi tâm tĩnh lặng, bạn sẽ nghe thấy tiếng nói của chính mình, điều mà cuộc sống bận rộn thường che lấp. Bình yên không chỉ là điều bạn giữ cho riêng mình, mà còn có thể trở thành món quà bạn trao cho người khác. Một nụ cười, một lời nói tử tế, hay chỉ đơn giản là sự lắng nghe chân thành có thể mang lại bình yên cho người đối diện. Sự bình yên đến từ việc duy trì những mối quan hệ chân thành, không áp lực, không kỳ vọng quá nhiều. Hãy dành thời gian cho gia đình, bạn bè và những người bạn yêu thương. Trong Phật giáo, bình yên không phải là trạng thái mà bạn phải tìm kiếm bên ngoài, mà chính là sự cân bằng nội tâm. Học cách buông bỏ. Nhiều người không cảm thấy bình yên vì bị trói buộc bởi những kỳ vọng, nỗi sợ hoặc ám ảnh về quá khứ. Phật giáo dạy rằng, khi buông bỏ, bạn sẽ cảm thấy nhẹ nhàng hơn. Bình yên thật sự là khi bạn chấp nhận mọi thứ như chính nó, không cố gắng kiểm soát hay thay đổi điều không thể thay đổi. Thực hành lòng từ bi. Lòng từ bi không chỉ giúp bạn sống tử tế với người khác, mà còn giúp bạn đối xử nhẹ nhàng với chính mình. Đừng quá khắt khe với bản thân, hãy cho phép mình được thả lỏng và tận hưởng. Cuối cùng, hãy nhớ rằng mục tiêu lớn nhất không phải là thành công hay đạt được điều gì to tát, mà là sống một cuộc đời an nhiên, trọn vẹn từng khoảnh khắc. Hãy tự nhủ, mình xứng đáng được sống trong bình yên. Mỗi ngày, mình sẽ làm một điều nhỏ để nuôi dưỡng sự an lạc trong tâm hồn. Sự bình yên không phải là điều gì quá xa vời. Đôi khi, nó chỉ là việc dừng lại một chút, hít thở sâu và cảm nhận giây phút hiện tại. Bạn không cần chờ đợi tương lai để tìm thấy bình yên, nó luôn hiện diện ngay bên trong bạn. Khi mới bắt đầu sự nghiệp, gần như ai cũng phải đối mặt với vô vàn khó khăn. Đó có thể là cảm giác lạc lõng, thiếu kinh nghiệm, hoặc áp lực từ những kỳ vọng. Tuy nhiên, mỗi thách thức đều là cơ hội để bạn học hỏi và trưởng thành. Quan trọng là cách bạn đối mặt với những khó khăn đó. Bắt đầu sự nghiệp giống như việc đi bộ trên con đường chưa được khai phá. Bạn sẽ gặp chông gai, nhưng đó là điều tất yếu. Hãy nhớ rằng, những người thành công nhất đều từng thất bại nhiều lần trước khi đạt được thành tựu. Không ai bắt đầu với tất cả mọi thứ đã hoàn hảo. Là người mới, bạn không cần phải giỏi tất cả mọi thứ ngay lập tức. Hãy tự nhắc nhở. Mình không biết bây giờ không có nghĩa là mình sẽ không bao giờ biết. Bạn có thể đặt kỳ vọng quá cao, tự trách mình khi không đạt được điều gì đó. Điều này dễ dẫn đến cảm giác chán nản hoặc tự ti. Hãy học cách chia nhỏ mục tiêu, đừng cố gắng làm mọi thứ cùng lúc. Tự hỏi, đâu là điều quan trọng nhất mình cần làm ngay bây giờ? Gia đình, bạn bè hoặc xã hội có thể tạo áp lực, khiến bạn cảm thấy mình chưa đủ tốt. Hãy lắng nghe ý kiến từ họ, nhưng không để nó quyết định con đường của bạn. Hãy nhớ, cuộc sống là của bạn. Thành công cần được định nghĩa bởi chính bạn,
không phải bởi tiêu chuẩn của người khác. Thất bại không phải là điểm kết thúc, mà là một phần của hành trình. Hãy xem mỗi lần thất bại như một bài học. Mình đã học được gì từ lần này? Lần tới, mình sẽ làm gì khác đi? Khi bị từ chối, đừng coi đó là sự đánh giá về giá trị bản thân. Đôi khi, nó chỉ đơn giản là bạn chưa phù hợp với một cơ hội cụ thể. Những người đi trước có thể cung cấp lời khuyên quý báu, giúp bạn tránh được những sai lầm không đáng có. Tìm kiếm một người cố vấn. Xây dựng mối quan hệ với đồng nghiệp, bạn bè trong lĩnh vực bạn đang theo đuổi. Đừng ngại nói ra những khó khăn của bạn. Sự hỗ trợ tinh thần từ người thân yêu là nguồn động lực mạnh mẽ, giúp bạn đứng vững khi cảm thấy chùn bước. Hãy thay đổi cách bạn nhìn vào vấn đề. Mỗi thử thách là cơ hội để bạn trở nên mạnh mẽ hơn, giỏi giang hơn. Thay vì hỏi, tại sao chuyện này lại xảy ra với mình? Hãy hỏi, chuyện này đang dạy mình điều gì? Thành công không đến chỉ sau một đêm. Điều quan trọng là bạn vẫn đang tiến về phía trước, dù chậm rãi. Trong Phật giáo, khó khăn được coi là một phần của cuộc sống, và cách bạn đối mặt với chúng sẽ quyết định sự trưởng thành của bạn. Cuộc sống luôn thay đổi. Những khó khăn hôm nay không kéo dài mãi mãi, và bạn luôn có cơ hội để vượt qua. Sau cơn mưa trời lại sáng. Chỉ cần bạn không bỏ cuộc, ánh sáng luôn chờ đợi phía trước. Lo lắng quá nhiều về tương lai hoặc hối tiếc về quá khứ chỉ khiến bạn mất năng lượng. Hãy sống trong hiện tại và tập trung vào những gì bạn có thể làm ngay bây giờ. Lập kế hoạch ngắn hạn, chia nhỏ mục tiêu để dễ dàng đạt được và không cảm thấy choáng ngợp. Học hỏi mỗi ngày, đọc sách, tham gia khóa học hoặc học hỏi từ người khác. Tự thưởng cho bản thân, mỗi khi đạt được một thành tựu, dù nhỏ, hãy tự thưởng để duy trì động lực. Đừng ngại thử và sai, hãy thử những điều mới mẻ, và đừng sợ mắc lỗi. Bắt đầu sự nghiệp là một hành trình đầy thử thách, nhưng cũng vô cùng đáng giá. Mỗi bước đi, dù nhỏ bé, đều đang góp phần xây dựng nền tảng cho tương lai của bạn. Hãy tin rằng, chỉ cần bạn không ngừng cố gắng, khó khăn nào rồi cũng sẽ qua. Hành trình ngàn dặm bắt đầu từ một bước chân nhỏ. Bạn đã sẵn sàng bước tiếp chưa? Khi bạn đã vượt qua giai đoạn bắt đầu, bạn sẽ nhận ra rằng mỗi bước đi của mình đều đang mở ra những cơ hội mới. Đừng sợ hãi, đừng nản lòng, vì chính những thử thách là điều sẽ giúp bạn trưởng thành. Hãy luôn nhớ rằng thành công không phải là đích đến cuối cùng mà là hành trình bạn đã trải qua, là những bài học bạn đã học được và là cách bạn vượt qua những khó khăn để trưởng thành hơn mỗi ngày. Bất kể bạn đang ở đâu trên con đường sự nghiệp, đừng quên rằng sức mạnh lớn nhất nằm trong chính bản thân bạn. Không ai có thể làm thay bạn, và cũng không ai có thể hiểu rõ hơn bạn về khả năng và ước mơ của mình. Chỉ cần bạn kiên trì, nỗ lực không ngừng, bạn sẽ thấy được kết quả từ chính những cố gắng của mình. Hãy nhớ rằng, mỗi bước đi, dù nhỏ, đều đang giúp bạn đi gần hơn tới mục tiêu của mình. Thành công sẽ không đến nhanh chóng, nhưng nó sẽ đến nếu bạn kiên trì và không bỏ cuộc. Khi bạn đối mặt với khó khăn, một trong những yếu tố quan trọng nhất chính là thái độ của bạn. Thái độ tích cực không chỉ giúp bạn duy trì động lực mà còn giúp bạn nhìn nhận vấn đề theo một cách khác, sáng suốt hơn. Chúng ta không thể thay đổi hoàn cảnh, nhưng hoàn toàn có thể thay đổi cách chúng ta đối mặt với hoàn cảnh đó. Một câu nói trong Phật giáo có thể giúp bạn rất nhiều. Chỉ khi chúng ta thay đổi cách nhìn nhận, thế giới mới thay đổi với chúng ta. Hãy tiếp tục tin tưởng vào con đường của mình, bất kể bao nhiêu khó khăn. Mỗi ngày trôi qua, bạn đang dần tiến gần hơn đến mục tiêu của mình. Khi bạn vượt qua được những thử thách, bạn sẽ không chỉ nhận được thành quả cho chính mình mà còn có thể trở thành nguồn động lực cho những người xung quanh. Hãy chia sẻ hành trình của bạn, những gì bạn đã học được, những khó khăn bạn đã vượt qua. Bạn không biết đâu, câu chuyện của bạn có thể là tia sáng giúp một ai đó tìm thấy động lực trong những ngày khó khăn. Hãy luôn nhớ rằng con đường thành công không phải là một cuộc đua, mà là một hành trình dài đầy thử thách nhưng cũng rất đáng giá. Đừng vội vàng, đừng sợ sai, hãy cứ kiên trì bước đi, vì bạn đang dần xây dựng những nền tảng vững chắc cho tương lai của mình. Thành công không phải là nơi bạn đến, mà là những gì bạn đã học được và vượt qua để đến được nơi đó.
Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video này. Hy vọng rằng, dù bạn đang ở đâu trong hành trình của mình, bạn sẽ luôn cảm thấy động lực để tiếp tục đi tiếp, vượt qua mọi khó khăn. Nếu bạn cảm thấy có bất kỳ khó khăn nào trong cuộc sống hay trong sự nghiệp, đừng ngần ngại chia sẻ dưới phần bình luận. Hãy để lại câu chuyện của bạn, hoặc nếu bạn cần lời khuyên, chúng ta có thể cùng nhau tìm hướng giải quyết. Ngoài ra, nếu bạn cảm thấy video này hữu ích, đừng quên like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Tôi sẽ luôn đồng hành cùng bạn trên hành trình này. Chúc bạn một ngày thật tuyệt vời và đầy động lực. Hãy nhớ, mỗi khó khăn sẽ qua đi, và bạn sẽ là người mạnh mẽ hơn sau mỗi thử thách.